Chào tất cả các bạn. Trăng gấm là một loài trăng nên không có nọc độc. Chúng chủ yếu được tìm thấy ở các khu vực phía Nam và Đông Nam Á. Trăng gấm là loài rắn dài nhất thế giới và cũng là loài rắn lớn nhất được tìm thấy ở châu Á. Hãy cùng mình khám phá sinh vật này nhé. Tên của loài trăng này được đặt dựa theo một từ trong tiếng Latin, đó là reticulatus, nghĩa là trông giống như lưới, với nhiều hoa văn phức tạp có nhiều màu sắc khác nhau khi chúng ta tìm thấy chúng. Đây thực sự là loài sinh vật xinh đẹp bởi vẻ ngoài rực rỡ của mình. Kênh Động vật Facts đã tìm được một số điều thú vị về nó để chia sẻ với mọi người. Đáng buồn thay, ở Việt Nam thì không hiểu vì sao mà trăng gấm lại rất hay bị nhầm với một sinh vật tên là con nưa 9 mũi. Đây là một con vật không hề có thật và được báo chí góp phần tô vẽ ra như một sinh vật có hại. Chính vì điều này mà loài trăng gấm đã bị giết hại vì lầm tưởng với con nưa. Thật ra có một loài rắn gọi là rắn hổ bướm, tức rắn lục Russell. Loài rắn này luôn bị đem ra bàn tán và đặt tên là con nưa ở Việt Nam, trong khi chúng chỉ phân bố ở vùng Tây Á, không có ở Đông Nam Á. Và nhiều người lại nghĩ trăng gấm là con nưa này. Để nói về vụ con nưa thì có lẽ mình sẽ giải thích chi tiết trong một clip khác. Còn trong clip này mình sẽ chỉ phân tích loài trăng gấm thôi nhé các bạn. Về cấu tạo cơ thể, màu sắc trên cơ thể trăng gấm giúp chúng sử dụng ẩn thân chi thuật, hòa vào lớp lá trên đất rừng nơi mà chúng sinh sống. Cơ thể được bao phủ bởi các đốm màu nâu nhạt được ngăn cách bởi các vân lưới có màu đen và màu nâu sẫm, cùng với một số nơi có màu kem hoặc vàng. Dưới mắt của chúng cũng có một sọc đen đi xuống và ra xa khỏi mắt đến thân. Một số con trăng còn có một đường đen đi từ mũi trở về sau và xuống đến giữa đầu. Mặc dù trăng gấm không phải là loài rắn độc nhưng chúng cũng có những chiếc răng mọc ngược giúp chúng giữ chặt con mồi hơn. Về kích thước, trăng gấm là loài rắn lớn nhất có nguồn gốc từ châu Á. Hơn 1.000 cá thể trăng gấm hoang dã ở miền Nam Sumatra đã được nghiên cứu. Ước tính có chiều dài từ 1,5 đến 6,5 m và có trọng lượng từ 1 đến 75 kg. Với những cá thể trăng gấm có chiều dài hơn 6 m là rất hiếm. Mặc dù theo sách kỷ lục Guinness Thế giới, chúng là loài rắn duy nhất còn tồn tại và thường xuyên vượt quá chiều dài đó. Một trong những cá thể lớn nhất được đo theo phương pháp khoa học đến từ Balikpapan, miền đông Kalimantan, Indonesia, được đo trong trạng thái hôn mê. Tất nhiên rồi, vì chả ai dám đo khi nó còn tỉnh cả. Với chiều dài 6,95 m và cân nặng 59 kg sau gần 3 tháng không ăn thức ăn. Môi trường sống của trăng gấm là gì? Môi trường sống thích hợp với loài trăng này là nơi có nhiệt độ vừa phải để chúng có thể tồn tại và sinh sản. Môi trường ưa thích của chúng là những khu rừng nhiệt đới, đất ngập nước và rừng đồng cỏ. Vì những khu rừng này cung cấp cho chúng môi trường rộng rãi để có thể ngụy trang và cố định chế độ ăn của chúng bằng cách tấn công con mồi. Loài trăng này phát triển mạnh ở nhiệt độ từ 24 đến 34 độ C và thường được tìm thấy ở những khu vực có độ cao khoảng 1.200 đến 2.500 m. Về chế độ ăn, giống như tất cả các loài trăng khác, trăng gấm cũng là những kẻ săn mồi phục kích. Chúng thường sẽ đợi cho đến khi con mồi đi vào trong phạm vi có thể tấn công, sau đó bắt đầu quấn lấy con mồi và thắt chặt cơ thể lại khiến con mồi ngạt thở mà chết. Chế độ ăn trong tự nhiên của chúng gồm các loài động vật có vú và đôi khi là các loài chim. Những cá thể nhỏ chỉ dài khoảng 3 đến 4 mét, chủ yếu ăn các loài động vật có vú nhỏ như chuột, các loài gặm nhấm, dơi tai chuột và chuột trù cây. Trong khi các cá thể lớn hơn chuyển sang săn cầy hương Ấn Độ, cầy mực, linh trưởng, lợn và hươu nặng hơn 60 cân. Thông thường, trăng gấm dường như có thể nuốt chửng con mồi có chiều dài bằng 1/4 chiều dài của nó và trọng lượng bằng với cơ thể của chúng. Ngoài ra, ở gần nơi con người sinh sống, thỉnh thoảng trăng gấm còn có thể bắt được gà, mèo hay chó đi lạc. Một trong những con mồi lớn nhất của trăng gấm được ghi nhận là gấu chó, có trọng lượng là 23 kg và đang trong trạng thái suy yếu. Về kẻ thù tự nhiên, vì các loài sinh vật có thể săn được trăng gấm gần như là điều không thể vì kích thước to lớn của chúng. Tuy nhiên, trứng và trăng non mới nở có nguy cơ bị săn bắt bởi các loài chim như diều hâu, đại bàng, diệp và các loài động vật có vú nhỏ. Hơn nữa, việc săn trăng gấm trưởng thành rất hiếm và chỉ giới hạn ở các loài cá sấu và một số loài săn mồi có kích thước lớn khác. Cá sấu có khả năng săn được trăng gấm khi trăng ở gần mép nước nơi chúng có thể nằm chờ đợi cơ hội để tấn công.
Cách duy nhất mà trăng gấm dùng để tự vệ trước những kẻ săn mồi ngoài kích thước to lớn ra chính là cơ thể mạnh mẽ có thể co thắt của chúng. Theo đúng nghĩa đen, cơ thể này có thể lấy đi sự sống của một sinh vật nào đó trong khoảng 3 đến 4 phút. Về quá trình sinh sản, trăng gấm giao phối theo chế độ đa phu, nghĩa là một con cái sẽ giao phối với nhiều con đực trong cùng một mùa sinh sản. Mùa giao phối của trăng gấm thông thường diễn ra vào khoảng tháng 2 và tháng 3. Con đực sẽ tạo ra các rung động để báo hiệu cho con cái về tình trạng giao phối của nó, và con cái sẽ quyết định xem có muốn giao phối cùng với con đực hay không. Sau khi giao phối, con cái có thể đẻ một lứa từ 8 đến 107 trứng cùng một lúc. Tuy nhiên, trung bình thường đẻ khoảng 25 đến 50 trứng. Người ta cho rằng lượng thức ăn có sẵn của các cá thể cái sẽ quyết định xem chúng đẻ một lứa vào hàng năm hay vài năm một lần. Ngoài ra, trăng gấm cái có thể giữ lại tinh trùng của con đực bên trong cơ thể chúng cho sau này nếu điều kiện khí hậu không thuận lợi. Sau khi trứng đẻ ra sẽ được ấp với nhiệt độ tốt nhất là khoảng 31 độ C và ấp trong khoảng 88 ngày. Sau những ngày đó, trứng sẽ nở và con non ngay lập tức trở nên độc lập vì cha mẹ không ở cạnh để nuôi dạy chúng. Ngay cả khi chúng vừa được nở ra từ trứng, trăng gấm non đã có chiều dài khoảng 60 cm. Không giống với hầu hết các loài rắn khác, trăng gấm cái sẽ cuộn cơ thể mình trên những quả trứng để cung cấp hơi ấm cho chúng. Thông qua quá trình co thắt cơ thể hay còn gọi là run tạo ra nhiệt, trăng gấm cái có thể làm ấm những quả trứng bên dưới chúng và làm tăng tỷ lệ ấp cũng như tăng cơ hội sống sót cho chúng. Mặc dù không phổ biến nhưng một quá trình sinh sản đặc biệt đã được ghi nhận ở trăng gấm cái nuôi nhốt. Quá trình này gọi là quá trình giao phối mà không có con đực. Con cái sẽ tự thụ tinh với trứng trong chính mình, tạo ra con non có DNA giống nhau. Đây là sự thích nghi sinh sản ngay cả khi không có con đực. Trăng gấm có thể di chuyển nhanh đến mức nào? Trăng gấm là loài di chuyển khá chậm chạp. Chúng có thể di chuyển với tốc độ 1,6 km/h trong một không gian rộng rãi. Vì là những kẻ săn mồi phục kích nên chúng không cần phải di chuyển nhanh và chỉ bắt lấy con mồi khi nó đến gần với chúng. Một yếu tố khác khiến trăng gấm không thể di chuyển nhanh là khi chúng ăn no. Sau khi nuốt trọn con mồi, trăng không thể di chuyển được. Vì vậy, chúng rất dễ bị tấn công bởi những kẻ săn mồi khác. Trăng gấm có nguy hiểm không? Trăng gấm không được xem là loài cố ý gây hại đến con người và chúng cũng rất ngoan ngoãn. Mặc dù trăng gấm cắn sẽ rất đau nhưng không gây nguy hiểm trừ khi vết cắn đó bị nhiễm trùng. Trong quá khứ từng ghi nhận các cuộc tấn công của trăng gấm nhưng chúng thường không quá nhiều. Bản chất không có nọc độc của trăng gấm cũng khiến cho chúng ít gây hại hơn. Mặc dù vậy, những vụ trăng gấm khổng lồ nuốt người đã từng xảy ra. Trăng gấm có thể bơi được không? Trăng gấm là những vận động viên bơi lội cừ khôi và chúng đã tạo ra một môi trường sống khác xa môi trường sống tự nhiên bằng cách phiêu lưu ra biển khơi. Khả năng bơi lội của chúng đã đưa chúng đến những hòn đảo xa hơn môi trường sống tự nhiên của mình. Trong tự nhiên, trăng gấm được quan sát thấy là loài khá hung hăng. So với trăng gấm được nuôi nhốt, trăng gấm hoang dã về bản chất khá hung hăng. Chúng cũng được xem là một trong những loài rắn thông minh nhất vì có thể nhận biết chủ nhân của mình và dường như cũng ý thức được về môi trường sống của bản thân nữa. Như đã đề cập trước đó, trăng gấm bơi rất giỏi và khi ở dưới nước, các cá thể trăng gấm có kích thước lớn thường sẽ di chuyển dễ dàng hơn. Khi ở trên cạn, các nhà nghiên cứu quan sát thấy chúng thường dùng chuyển động thẳng để di chuyển. Chúng sẽ di chuyển như vậy bằng cách co cơ thể lại và sau đó giãn ra theo hướng chuyển động thẳng. Trăng gấm có sống cùng nhau không? Trăng gấm là loài trăng sống đơn độc và chỉ sống cùng đồng loại của chúng khi đến mùa giao phối. Trăng gấm giao tiếp với nhau như thế nào? Giống như tất cả các loài rắn khác, trăng gấm hầu như không thể nghe thấy những tiếng ồn xung quanh và thị giác cũng bị hạn chế do mí mắt không thể cử động được. Điều này đòi hỏi chúng phải dựa vào khứu giác và xúc giác để xác định vị trí kẻ thù và con mồi của mình. Trăng gấm không có tai nhưng thay vào đó chúng có một cơ quan gọi là columella. Cơ quan này giúp chúng cảm nhận những rung động trong lòng đất. Trăng gấm giao tiếp với những cá thể khác trong loài bằng cách bôi pheromone vào đất rừng. Bằng cách ngửi những pheromone này mà các cá thể khác có thể nhận biết giới tính
khả năng sinh sản thành công và độ tuổi của cá thể đã để lại mùi hương đó. Những cá thể khác khi phát hiện ra những chất này có thể sẽ tiến hành giao phối hoặc được cảnh báo về sự hiện diện của một con đực khác. Khi bị đe dọa, trăng gấm sẽ ngẩng đầu và rít lên. Nếu những biểu hiện này vẫn không khiến những kẻ săn mồi từ bỏ thì chúng sẽ tấn công liên tục vào những kẻ thù đó. Trăng gấm thường hoạt động suốt đêm. Con trưởng thành sẽ sống trên cạn và chúng ta hiếm khi nhìn thấy chúng ở trên cây, trong khi những con trăng nhỏ hơn sẽ dành thời gian ở trên ngọn cây và tìm nơi trú ẩn trên cây. Các nhà nghiên cứu thường quan sát thấy trăng gấm quanh quẩn ở các vùng nước vì chúng nhận thấy đó là vị trí tốt nhất để săn những con mồi đến đó uống nước. Khi trăng gấm trưởng thành, lớp da cũ của chúng sẽ thay mới. Điều này giúp chúng chữa lành những vết thương và diễn ra trong giai đoạn phát triển của cuộc đời. Trăng gấm thường mất một thời gian rất dài để tiêu hóa một bữa ăn, nên thông thường sau vài tuần chúng mới ăn một lần và cũng có thể sống trong một thời gian dài mà không cần ăn. Ngay sau khi mùa đông qua đi, trăng gấm sẽ bắt đầu chuẩn bị sinh sản vì nhiệt độ tăng và trở nên ấm áp vào mùa hè. Ở hầu hết các khu vực, quá trình sinh sản của loài trăng này phụ thuộc vào địa lý vì chúng cần một khí hậu ấm áp. Do đó, việc sinh sản của chúng phụ thuộc vào sự thay đổi khí hậu của các khu vực cụ thể mà chúng đang sinh sống. Ok, nội dung về trăng gấm hôm nay sẽ dừng lại tại đây. Nếu các bạn yêu thích khám phá động vật, đừng quên bấm đăng ký để ủng hộ kênh nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.